Trong video này, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đầu tư vào thị trường chứng khoán cho những người mới bắt đầu. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chọn tài khoản, chọn nơi để mở tài khoản và cách chọn stock để đầu tư. Hello mọi người, chào mừng mọi người đã đến với channel của Huyền. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn xem video của mình, thì ở channel này mình sẽ chia sẻ tất tần tật về tài chính, đầu tư và cách để dành tiền. Nếu như đây là những gì các bạn quan tâm thì hãy subscribe để chúng ta có thể gặp nhau hàng tuần. Đầu tư vào thị trường chứng khoán là một cách tuyệt vời để xây dựng sự giàu có và tự do tài chính. Nhưng đáng tiếc là không phải ai cũng biết đầu tư. Ngay cả bản thân Huyền cũng mới biết về đầu tư một vài năm gần đây mà thôi. Còn nhớ là cái tài khoản đầu tiên mà Huyền mở đó là tài khoản Roth IRA. Và sau khi mở xong tài khoản thì Huyền cũng lớ ngớ, cũng không biết đầu tư vào cái gì. Phải khoảng 1 năm sau khi Huyền mở được cái tài khoản Roth IRA, Huyền mới dám bắt đầu đầu tư. Thì cái video ngày hôm nay, Huyền muốn chia sẻ với mọi người từng bước một cách làm thế nào để bắt đầu đầu tư. Cái bước đầu tiên là các bạn phải có tiền. Tiền mình nói ở đây không chỉ là tiền đầu tư mà còn là tiền dự trữ nữa. Nếu như các bạn có 5.000 ở trong nhà bank mà cuối tháng các bạn cần phải dùng số tiền đó để trả tiền nhà, tiền bills thì các bạn không nên động vào số tiền đó. Các bạn không nên dùng 5.000 đó để đầu tư. Nếu như các bạn nghĩ là các bạn dùng 5.000 đó mua stocks rồi tuần sau các bạn bán các bạn có được 10.000 thì cái video này không dành cho các bạn, là bởi vì ngay cả bản thân mình cũng không làm được điều đó nữa. Các bạn nên nhớ là mình đang đầu tư chứ mình không có phải đang đánh bài. Đầu tư mà mình nói đây là đầu tư đường dài, là cả 5-10 năm trở lên. Cho nên các bạn chỉ nên đầu tư số tiền mà các bạn không cần dùng đến trong 5-10 năm mà thôi. Cái bước thứ hai đó là các bạn cần phải có một cái tài khoản đầu tư. Thì có rất là nhiều loại tài khoản đầu tư khác nhau. Hôm nay mình chỉ nói tới 2 loại phổ biến mà thôi. Đó là tài khoản đầu tư bình thường, brokerage account, hoặc là tài khoản hưu trí, IRA. Đối với cái tài khoản brokerage account á, thì ai bỏ tiền vô cũng được, bỏ bao nhiêu cũng được, đầu tư bao lâu cũng được, muốn lấy tiền ra lúc nào cũng được. Cái bất lợi duy nhất đó là các bạn không được lợi thuế. Khi đầu tư vào một cái tài khoản bình thường, các bạn phải đóng thuế tới 3 lần lận. Mình đã giải thích rõ ràng cách đóng thuế khi đầu tư vào một cái video ở tuần trước rồi. Mình sẽ để các link ở trên này, các bạn tham khảo thêm nha. Còn về các tài khoản IRA á, thì các bạn phải có thu nhập các bạn mới đóng được tiền vào. Thu nhập của các bạn không được quá cao. Mỗi năm các bạn chỉ được đóng vào tối đa là 6.000 và các bạn không được lấy tiền ra cho tới khi 59 tuổi rưỡi. Nhưng cái lợi của cái tài khoản này đó là mình được lợi thuế. Mình đã làm rất là nhiều video về tài khoản IRA rồi. Các bạn có thể xem thêm những video này để tham khảo nha. Bước thứ ba đó là các bạn cần phải chọn nơi để mở tài khoản. Thì các bạn có thể mở tài khoản đầu tư ở bất cứ cái ngân hàng nào hoặc là bất cứ công ty đầu tư nào. Ví dụ như là Fidelity, Vanguard, Robinhood, Weibo, M1 Finance và rất là nhiều công ty khác nhau nữa. Bản thân mình thì có tài khoản với Fidelity, Vanguard và Robinhood. Và theo ý kiến cá nhân của mình á, là mình không hề thích Robinhood. Họ có rất là nhiều lỗi kỹ thuật. Họ không có số phone để mình gọi và họ không có mục để mình bỏ tên người thừa hưởng lỡ như có chuyện gì bất trắc xảy ra. Nếu như các bạn hỏi ý kiến của mình thì mình thấy Fidelity rất thích hợp cho những bạn mới bắt đầu. Mình đã làm video hướng dẫn các bạn cách mở tài khoản ở Fidelity và Robinhood rồi. Nếu như các bạn muốn tham khảo thì có thể xem 2 cái video này nha. Bước thứ tư đó là mình phải lên kế hoạch đầu tư. Các bạn muốn đầu tư dài hạn hay ngắn hạn? Các bạn muốn đầu tư thụ động hay là canh thị trường mỗi ngày? Các bạn muốn đầu tư vào công ty nào, lĩnh vực nào? Các bạn nên nhớ giùm mình một chút xíu, đó là mình đang đầu tư chứ mình không có đang đánh bài. Cho nên khi các bạn chọn công ty nào để đầu tư hoặc là lĩnh vực nào để đầu tư thì các bạn phải có hiểu biết về công ty và lĩnh vực đó. Nếu như các bạn mới bắt đầu thì mình khuyên các bạn nên đầu tư vào Index Fund và ETF. Index Fund và ETF là những cái gói họ chứa cả trăm hoặc là cả ngàn stock khác nhau. Mình đầu tư vào đó thì rất là thụ động, mình không có cần làm gì hết á, chỉ mua rồi để cho nó tự tăng trưởng mà thôi. Các bạn có thể tham khảo những cái gói như là VTI, VOO hoặc là SPY. Mình đã làm video nói về những cái gói này rồi. Các bạn có thể xem 2 cái video này để tham khảo thêm nha.
Bước thứ 5, đó là chọn thời điểm thích hợp để đầu tư. Ôi cái này thì dễ lắm. Các bạn cứ canh khi nào mà giá stock nó xuống thấp nhất rồi mua, chắc chắn có lời. Dễ con khỉ, dễ là ai cũng giàu hết trơn rồi. Làm sao mà mình biết được khi nào stock nó là giá thấp nhất, khi nào mà nó lên lại đâu. Không ai đoán được thị trường cả các bạn. Ví dụ nha, hồi tháng 3 đó, stock nó xuống rất là thấp. Và mình cũng chỉ mua được có một ít thôi chứ mình không có dám bỏ hết vốn vào. Bởi vì lúc đó mình nghĩ nó còn xuống nữa. Ai ngờ đâu qua tháng 3, tháng 4, tháng 5 nó lên lại. Bây giờ khi mà nhìn lại đó thì mình mới biết hồi tháng 3 là cái đáy. Nhưng mà khi hồi tháng 3 đó, mình đang ở trong cái đáy, mình đâu có biết nó là cái đáy đâu. Cho nên, thời điểm thích hợp để các bạn đầu tư là khi các bạn ready. Khi mà các bạn ready, đó là thời điểm tốt nhất để các bạn bắt đầu đầu tư. Nếu như các bạn mua stock ngày hôm nay, mà ngày mai giá nó xuống thấp hơn, đó là chuyện rất là bình thường. Thịt heo giá nó còn lên xuống mỗi ngày, huống chi là stocks. Đối với bản thân mình á, mình set up cho nó tự động đầu tư mỗi tháng luôn. Cứ mỗi tháng tới ngày 15 là tiền tự động chuyển vô tự động đầu tư, không cần biết hôm đó giá mắc hay rẻ. Câu hỏi mà mình hay nhận được từ các bạn mới bắt đầu á, là mình phải có bao nhiêu tiền vốn mới có thể đầu tư được. Bởi vì có nhiều bạn nghĩ rằng mình phải có ít nhất là 5.000, 10.000 mới có thể bắt đầu đầu tư. Thì không phải vậy đâu các bạn ơi. Nếu như các bạn mở tài khoản với Fidelity đó, thì các bạn có bao nhiêu tiền các bạn cũng đầu tư được cả. Thì ví dụ như các bạn mới bắt đầu mà các bạn không có nhiều vốn á, thì mình khuyên các bạn nên mở tài khoản với Fidelity. Rồi các bạn cũng có thể bắt đầu với 5 đồng, 10 đồng, rồi sau đó mình add vô từ từ. Mình thấy có rất là nhiều bạn hiểu lầm về stocks, nghĩ stock là cờ bạc, đụng vô là sẽ tán gia bại sản. Thì mình cũng muốn nhắn với các bạn một điều như thế này. Thị trường chứng khoán sẽ là cái sòng bạc nếu như các bạn là những con bạc. Nếu như các bạn mua stock mà các bạn không có tìm hiểu gì về cái công ty đó, chỉ mua xong rồi ngồi đó cầu nguyện, chờ cho giá nó lên để bán lấy lời, thì đó là cờ bạc. Còn đầu tư là mình có tìm hiểu, mình có hiểu biết, đó là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Mình biết đối với những bạn mà chưa biết gì về stock thì rất là sợ. Nhưng các bạn ơi, nếu như các bạn muốn tự chủ trong tài chính, các bạn phải học cách đầu tư. Mình chưa thấy ai không đầu tư mà giàu cả. Tất cả những người giàu trên thế giới này đều nhờ vào đầu tư. Lấy cái ông Jeff Bezos, chủ của Amazon làm ví dụ nha. Ổng là người giàu nhất thế giới ở thời điểm hiện tại. Tài sản của ổng đã lên đến 181 tỷ đô. Nhưng các bạn có biết là lương của ổng chỉ ở cái mức 80.000 một năm hay không? Tại vì phần lớn số tài sản của ổng là nằm trong Amazon stock. Khi mà ổng muốn mua cái gì mắc tiền thì ổng bán bớt stock để ổng mua thôi. Thì tại sao ổng không để tiền trong ngân hàng mà ổng lại để tiền trong thị trường chứng khoán? Là bởi vì Amazon stock thì ngày một lên giá, còn tiền thì ngày một xuống giá. Mong là các bạn sẽ có những suy nghĩ khác hơn về thị trường chứng khoán sau cái video này. Các bạn nên nhớ mình là những nhà đầu tư chứ không phải những con bạc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Đừng quên nhấn like và subscribe. Bye!